Xin chào mọi người, mình là Chris đây. Video này là video mình thử nghiệm thu âm lồng tiếng. Có gì khó chịu mọi người quanh nhá với mình ở bên dưới cùng mình để cải thiện nhanh chóng nha. Được rồi, không dài dòng nữa, mình bắt đầu vào video thôi. Để đi đúng vào trọng tâm của video, không bị lan man, mình sẽ chỉ tập trung vào những vấn đề cần thiết thôi ha. Rồi, phân tích các bộ phận trên máy định một xíu. Theo hình, mình nhìn thấy các bộ phận ở cuối sẽ khác với phần giữa, nên ta cần phải tách mesh ra để ráp các object phù hợp vào. Bây giờ mọi người bấm vào tab Mesh, chọn Object rồi tạo Mesh Network. Sau đó mở bảng Mesh Editor, kéo nó xuống như Outliner cho gọn và dễ thao tác hơn. Tiếp theo, nhớ đặt tên mesh của mình rõ ràng để đỡ bị rối sau này. Khi tạo xong theo mặc định thì Maya sẽ tạo ra một mesh mới và một node của nó. Trong trường hợp này, các bạn muốn cái object của mình nằm chính xác ở bề mặt của một model khác, ví dụ như rải viên sỏi trên mặt đất hay làm pattern cho một phụ kiện nào đó, thì lúc này loại phân bổ này mình sẽ chuyển sang mesh. Khi bạn chọn mesh, bạn sẽ thấy thêm cái phương pháp đặt object của mình lên đó, và trong đó có option Face Center. Cái này nghĩa là mesh sẽ đặt mọi object ngay tại tâm của từng face trên model mà bạn chọn. Bây giờ hãy quay lại mesh của mình. Tâm của face là như nào, ở đâu thì mọi người xem ở đây này. Chọn object, nhấn shift chuột phải, kéo xuống phần polygon display, toggle face center. Đây, như này là mọi người sẽ thấy được tâm face ở đâu. Và đối với hình tam giác, tâm của nó cũng sẽ hơi lệch một xíu. Vì vậy mỗi polygon trên mesh sẽ là một object được sinh ra ngay ở giữa mặt đó. Giờ mọi người vào phần Distribute, chuyển lại phân bổ sang Mesh với dạng ống như trong ví dụ mình chọn Face Center. Nhưng hiện tại Mesh vẫn chưa biết mesh nào cần phân bố, nên mọi người cần nhấn giữ chuột giữa, kéo mesh mà mình cần liên kết vào Input Mesh là được. Cuối cùng nhấn tích vào Float Mesh để Mesh phân bố đều cái object lên toàn bộ bề mặt. Để workflow của mình được thuận tiện thì mình nên tạo một camera nữa, rồi để chế độ hai cửa sổ. Sau đó về object góc để điều chỉnh cho hợp lý. Ví dụ như trong trường hợp này thì mình cần xoay nó lại góc 90 độ. Có lẽ cần phải chỉnh xiên một xíu. Kiểm tra xem có cần scale hay không. Còn các mảnh lõm xuống này thì mình sẽ cần set cho nó là vertex. Mesh chỉ áp dụng scale và rotate thôi, nên nếu mình cần di chuyển thì phải free transform. Và mọi người lưu ý giúp mình là cái object mesh được tạo ra thì không nên delete history trong lúc điều chỉnh đâu. Nó sẽ xóa hết các node của mesh ý. Ổn rồi, các phần khác chỉ cần làm theo như vậy là được. Sau khi tạo xong cơ bản, bước này sẽ tùy ý mọi người. Mình thì sẽ muốn nó có thêm một chút random, nên mình sẽ ạt thêm nó random. Mình sẽ cần tắt cái số variation của vị trí đi, kéo thông số rotate cho nó thêm variation. Ok, trong mọi thứ ổn thì mình sẽ mirror instant ra để xem tổng thể thế nào. Mấy chỗ đâm nhau thì mình cắt bỏ. Mọi người theo bước chân của mình để cắt cho dễ dàng hơn nha. Nhấn H để ẩn mấy cái chồng lên nhau này đi cho dễ nhìn. Sau đó những miếng cần cắt bật multi-cut, nhấn tổ hợp phím Ctrl Shift chuột phải kéo sang Slice và bật chế độ Delete Face.
Nhấn giữ V để snap điểm cần cắt. Giữ chuột giữa, kéo để cắt. Ok chưa? Phần hồi nãy ẩn đi thì chỉ cần vô display show on component cho nó hiện lại là được. Sau đó cắt lại như trên. Đến đây là gần như xong rồi. Nếu mọi người thắc mắc phần còn lại của mình đã làm như thế nào thì bình luận bên dưới giúp mình nha. Mình sẽ lên clip nếu mọi người cần. Bye bye.